Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Mọi người đều biết miền Tây không chỉ thu hút bởi những điều gần gũi chân chất mà còn có cả những điều kỳ lạ. Dù bạn rất thân thuộc trước cảnh sông nước ở đây hay cảm thấy thật thanh bình một xóm trên chợ nổi, đâu chỉ có vậy, miền Tây còn vô số những điều thú vị mà bạn chưa khám phá hết. Trong số đó, phải kể đến những cô gái Sóc Trăng có làn da kỳ lạ, chỉ cần chà tay nhẹ vô là tỏa mùi thơm. Hay như một ngôi chùa chăm những con heo và nó lớn lên nó chết và họ chôn thành mộ heo và không ai dám đến gần. Hay cây nến đã cháy 600 năm chưa tắt. Muốn biết vương quốc chùa Khmer còn có những điều thú vị nào? Các bạn hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá 15 điều độc lạ Sóc Trăng khiến bạn không dám tin, còn thế giới thì sốc tận óc. 15. Cây nến cháy 600 năm không tắt. Bạn có tưởng tượng một cây nến cháy 600 năm không tắt thì nó có kích thước như thế nào không? Nếu tính theo tốc độ cháy của những cây nến hiện nay thì chắc nó phải siêu to khổng lồ như cây gậy như ý của Tôn Ngộ Không. Nếu có dịp đến với chùa Đắc Xé của Sóc Trăng, bạn sẽ được chiêm ngưỡng cây nến này. Tuy nhiên, chúng cũng không quá to như chúng ta tưởng tượng đâu. Ngoài việc có hơn 1.000 tượng Phật được làm hoàn toàn bằng đất sét, chùa còn nổi tiếng với 8 cây nến khổng lồ được chủ trì Ngô Kim Tòng đúc vào năm 1940, gồm 6 cây nến lớn và 2 cây nến nhỏ. Mỗi cây nến lớn cao 2,6 m, nặng chừng 200 kg, và 2 cây nến nhỏ có chiều cao tương tự nặng khoảng 100 kg mỗi cây. Trong đó, 2 cây nến nhỏ đốt từ năm 1970 đến nay mà vẫn chưa cháy hết. Theo tính toán, để cầm nến lớn cháy hết, phải mất trên dưới 100 năm. Như vậy, nếu đốt từng ngọn nến một, thì cần 600 năm, ngọn lửa mới thiêu hết được những ngọn nến này. (14) Cô gái tỏa mùi hương thơm. Nếu từng hâm mộ bộ phim Hoàng Châu Cách Cách, chắc chắn ai cũng nhớ đến nhân vật Hàm Hương, nàng công chúa xứ Hồi Cương xinh đẹp, có tài ca hát và trên người luôn tỏa ra mùi hương. Các bạn có tin không? Ở Sóc Trăng cũng có 2 cô nàng Hàm Hương phiên bản Việt, đó là chị Đặng Thị Tươi ở huyện Mỹ Xuyên và một người phụ nữ tên Dung. Cả hai có điểm chung là khi chà sát nhẹ vào da thì sẽ phát ra mùi thơm đặc biệt, giống như một loại nước hoa tự nhiên. Phát hiện mới lạ này đã khiến cả xóm xôn xao thi nhau người đều xác thực, và tất cả đều công nhận Hàm Hương có thật ngoài đời. Cũng có mùi làm như mình mới tắm ra vậy đó. Có thiệt mà ông ơi, sao kỳ vậy ta? Không là mình mà giàu trống không cái gì. Cả hai người phụ nữ đều không lý giải được vì sao cơ thể mình lại tỏa ra mùi thơm, có khi còn thu hút cả các loài ong bướm tới đậu trên người. Trong khi họ cũng chỉ ăn uống bình thường và không hề mắc căn bệnh kỳ lạ gì. Không chỉ gây sốc ở nước ta, 2 nàng Hàm Hương bản Việt còn được trang Oddity Central đưa tin, làm cộng đồng mạng thế giới bất ngờ bởi sự khác lạ của mình. Cũng có mùi làm như mình mới tắm ra vậy đó. 13. Con ếch không đầu. Một người đàn ông ở tỉnh Sóc Trăng đã vô tình bắt được một con ếch khiến dư luận xôn xao bởi nó không có đầu. Chúng ta đều biết, bình thường ếch bị cắt đầu đi coi như xong, chỉ có lên mâm làm món ăn. Tuy nhiên, trường hợp này thì lại hy hữu đến khó tin. Con ếch dù không có đầu vẫn hoạt động bình thường và sống khỏe, chỉ là nó không nhìn thấy đường di chuyển mà thôi. Thấy sức sống mạnh liệt của con ếch không đầu và cũng coi như là cơ duyên, nên người đàn ông đã nuôi nó bằng cách bắt ốc và đút cho nó ăn hàng ngày. 12. Chàng trai có ngón cái lớn nhất Việt Nam. Được đặc biệt danh là chàng trai có nút lai khủng nhất Việt Nam. Tưởng thế là ngầu. Không đâu, bởi đây là nỗi đau của một chàng trai tên Xuyên, quê ở Sóc Trăng. Người có ngón tay cái và ngón trỏ có kích thước siêu khủng, gấp mấy lần so với người bình thường. Theo như chia sẻ, ngay từ lúc mới sinh, Xuyên đã có vấn đề ở 2 ngón tay này. Nó lớn một cách bất thường và không ngừng phình to theo tuổi đời của chàng trai, gây khó khăn từ việc học hành cho đến lao động. Hồi mà em đi học á, mình có gặp khó khăn gì không? Bà có trêu chọc vậy thôi? Kỳ thị em. Đó không có bạn chơi, đi học có một mình, không có bạn chơi. Dù có thể phẫu thuật để nó nhỏ lại, nhưng các bác sĩ cho biết chúng vẫn sẽ lớn lại như thường sau 1-2 năm. Vì hoàn cảnh khó khăn nên Xuyên không làm phẫu thuật để có thời gian lao động kiếm tiền phụ giúp gia đình. 11. Con vịt theo chủ. Sau khi chủ nói câu thịt chú vịt đang nuôi, con vật này bỗng dưng đi theo chủ nhà không rời nửa bước. Chắc do cảm nhận được đây là vị cứu tinh của đời mình,
nên con vịt đã sử dụng chiến thuật đeo bám để bảo toàn sinh mạng. Nó theo người đàn ông mọi lúc mọi nơi, từ ra đồng, sang chơi nhà hàng xóm, tán gẫu cà phê. Người chủ đi đâu, nó cũng lẻo đẻo theo sau, khiến nhiều người thích thú. Bên nhau như hình với bóng kiểu này thì ai nỡ ăn cho được. Thế là vợ chồng người chủ quyết định nuôi luôn con vịt cho đến ngày nó chết và còn bỏ luôn món thịt vịt khoái khẩu mà mình hay ăn. Thậm chí có người hỏi mua con vịt với giá 10 triệu đồng, họ cũng không bán. Đi chậm chậm nó vẫn đi chậm chậm thôi à. 10. Người phụ nữ có hai chồng sống cùng nhau. Nếu như bạn đã quá quen với câu chuyện một vợ một chồng, thì khi biết đến hoàn cảnh độc nhất vô nhị của một gia đình ở Sóc Trăng, bạn sẽ chẳng thể nào hiểu lý do tại sao cả hai người đàn ông chịu cảnh chung vợ mà còn sống rất hòa hợp. Cái em không tưởng chồng em mới về, em tưởng chồng em về, em mới người khác á, nói chồng em không về đâu, bị mắc rồi. Em quen anh Phi xa là cả 2 năm nay rồi. Nguyên nhân câu chuyện xuất phát từ việc người chồng đầu tiên của chị Quy đi làm thuê bên Campuchia rồi bạch vô âm tín. Trong quá trình tần tạo nuôi con một mình, chị gặp người chồng trẻ sau này. Tuy nhiên sau một thời gian, người chồng chưa trở về, thế là cả ba quyết định sống chung một nhà. Về nhà mà anh cảm thấy mà vợ mình có chồng khác rồi anh có cảm nghĩ như thế nào? Chị cũng đau lòng lắm. Thấy thiệt luôn á. Dạ, đau lòng lắm. Mà cả cắn ngân chịu. Và ông bà ta có câu, đàn ông sai nhà, đàn bà sai tổ ấm, quả không sai. Dưới sự quán xuyến và sắp xếp ổn thỏa của người vợ, cả ba đều có cuộc sống vui vẻ và hạnh phúc. Chiến, cậu bé có đôi mắt xanh. Đôi mắt nâu hay đen là điều bình thường, nhưng đôi mắt màu xanh các bạn đã thấy hay chưa? Mới đây, kênh Độc Lạ Bình Dương đã đăng tải clip về một cậu bé có đôi mắt xanh như mắt mèo hút hồn bao người. Cậu bé có tên là Gấu, ở Sóc Trăng. Từ khi sinh ra, cậu bé đã có đôi mắt xanh nhưng lại không nhìn thấy gì. Qua thăm khám, các bác sĩ còn phát hiện cậu bé không thể nghe và nói chuyện do mắc phải hội chứng Waardenburg mắt xanh. Hội chứng này rất hiếm gặp nên cả thế giới chỉ có một số ít trường hợp mắc phải. 8. Người phụ nữ 13 năm không ăn cơm, thiền trên nước. Ở Kết Sách, Sóc Trăng, có một người phụ nữ sở hữu khả năng kỳ lạ khiến không ít người muốn mục sở thị. Khi 13 năm không ăn cơm, nằm thiền trên mặt nước, đó là cô Phạm Thị Tuyết. Theo cô chia sẻ, từ tháng 10 năm 2009 là cô bỏ hẳn cơm, chỉ ăn rau trái qua ngày. Cũng từ đó, cô phát hiện mình có khả năng nằm thiền dưới nước. Từ đoạn clip đăng tải trên kênh Độc Lạ Bình Dương, trong tư thế kiết già, cô Tuyết lại có thể nổi trên mặt nước một cách kỳ lạ, khiến nhiều người xem không khỏi thích thú. Mặc dù có thể thiền trên mặt nước cả ngày, nhưng để đảm bảo an toàn, cô chỉ nằm một lúc rồi lên bờ. Ngoài công việc bán hàng, cô còn dành rất nhiều thời gian để làm thiện nguyện, sẵn sàng giúp đỡ mọi người, nên ai cũng quý mến. 7. Mộ heo 5 móng. Hầu hết ai thăm chùa Mã Tộc ở Sóc Trăng đều chỉ nhăm nhăm ra vườn ngắm đàn dơi khổng lồ treo lủng lẳng trên cây. Nhưng ít ai biết rằng đằng sau ngôi chùa này có một khu nghĩa địa kỳ lạ, chôn những chú heo được cho là đã thành tinh. Cạnh đó còn có một khu chuồng trại nuôi những con heo quái dị còn đang sống. Những câu chuyện quanh đàn heo được cho là mang lên hồn ma quỷ này khiến nhiều người sợn da gà. Người ta còn đồn rằng nếu gia đình nào nuôi phải thì sẽ gặp chuyện lục đục chẳng lành. Còn nếu giết heo thì người giết, thậm chí là cả nhà người đó sẽ phải đền mạng do heo báo oán. Và đã có không ít những câu chuyện heo báo oán rất ly kỳ. Như một người đàn ông bị tai nạn gãy chân do ăn thịt heo 5 móng, trong khi một người khác vì giết heo bán thịt mà trở nên điên dại. Thế là có không ít người tin vào sự thiêng liêng của thằng heo nên đã tìm đến khu mộ heo 5 móng ở chùa Mã Tộc cầu xin đủ thứ, mà phần nhiều là xin trúng số. Không biết các bạn nào đã thử xin gì hay chưa? 6. Cặp song sinh thiên thần. Cặp song sinh, Tâm Chị và Tâm Em hẳn không còn xa lạ với nhiều người dùng mạng xã hội, bởi cả hai mắc phải căn bệnh bạch tạng, khiến từ khi sinh ra thì cặp sinh đôi đã sở một vẻ ngoài trắng tươi, không chỉ là da mà cả tóc, lông mi, lông mày cũng trắng nốt. Không chỉ sở hữu vẻ ngoài xinh đẹp, trông ngần như những bông hoa tuyết đầu mùa, cặp chị em này còn rất lanh lợi và biết hiếu thuận, lễ phép với người lớn. Vì thế mà hai bé rất được cộng đồng mạng yêu thích. Chính sự khác biệt của mình, cặp song sinh thiên thần đã góp phần giúp cho cha mẹ của mình có được cuộc sống đỡ vất vả hơn.
5. Cục đá nổi trên mặt nước. Nếu muốn tận mắt xem một hòn đá có thể nổi trên nước, bạn có thể đến chùa Som Rong ở Sóc Trăng. Ngôi chùa có niên đại gần 600 năm này đang sở hữu cặp đá với hình thù lạ lẫm, có màu nâu nhạt, bề mặt sần sùi, có những lỗ nhỏ li ti, mỗi hòn đá nặng khoảng 4,2 kg. Điều kỳ lạ là dù bạn có nhấn đè xuống nước như thế nào, nhưng khi buông ra, nó vẫn trỗi dậy nổi bồng bềnh. Một số người cho rằng đây là loại đá bọt, là loại đá khoáng thạch có khả năng nổi trên mặt nước, bởi trong đá có rất nhiều bong bóng khí nên đẩy đá nổi lên. Tuy nhiên, vẫn chưa có nghiên cứu nào chính thức kết luận về hòn đá, nên nó vẫn gợi lên sự tò mò và muốn được một sở thị của nhiều du khách. 7. Chàng trai bán vé số thi đậu công chức. Sau 17 năm nghỉ học, vẫn có thể thi đậu công chức, các bạn có tin không? Mình đăng ký thi rồi, may mắn thầy đó, còn may mắn thì mình đã qua kỳ thi rồi đậu. Câu chuyện khó tin nhưng có thật này đã xảy ra ở huyện Long Phú của Sóc Trăng. Anh Kim Thái là người dân tộc Khmer, dù đã có vợ có con nhưng anh vẫn kiên trì theo đuổi giấc mơ học tập. Năm 2009, được sự ủng hộ của vợ, anh Thái đăng ký học đại học ngành luật hệ đào tạo từ xa của trường Đại học Cần Thơ. Thế là những người trong huyện đều biết đến một thanh niên vừa bán vé số, vừa mang theo tập sách để tranh thủ học bài. Chính sự không đầu hàng số phận, chàng trai bán vé số không những tốt nghiệp với tấm bằng loại khá, mà còn thi đậu công chức với số điểm cao ngất ngưỡng, khiến ai cũng phải thán phục. Ba, chùa Giác Vàng. Sóc Trăng được biết đến là thủ phủ của những ngôi chùa Khmer độc đáo. Và nếu như bạn đang tìm kiếm cho mình một địa điểm mới lạ để chiêm bái, cũng như vãn cảnh, hãy đến với chùa Phim Buôn Thơ Mây. Ngôi chùa này có công dụng làm sáng mắt, bởi đến đây bạn sẽ được nhìn thấy toàn vàng với vàng. Được xây dựng theo lối kiến trúc của Thái Lan vào năm 1964. Tất cả các chi tiết của chùa đều được dát vàng lấp lánh, từ những cây cột, bậc thang, tượng Phật, hoa văn trên tường, mang đến cảm giác choáng ngợp cho bất kỳ ai khi đặt chân đến. Đặc biệt, vào ban đêm, ngôi chùa còn lên đèn tạo nên khung cảnh huyền ảo, diệu kỳ đầy cuốn hút. Nếu có gì về Sóc Trăng, bạn hãy thử ghé đến chùa để tận mắt chiêm ngưỡng công trình kiến trúc độc đáo nơi đây nhé. 2. Những người kỳ lạ. Ở đâu thì cũng có người lạ, nhưng đến Sóc Trăng, bạn sẽ gặp được những người lạ hơn, với cách thức sống có phần không giống ai. Có thể kể đến như chàng trai thích mặc đồ phụ nữ, thích tô son, trét phấn điệu đà còn hơn cả nữ. Còn có người đàn ông Khmer với khả năng cắt và tự may quần áo bằng tay thủ công. Và lúc nào cũng thích mặc bộ đồ công an made in tại nhà, từ nón, dây nịt và mấy ngôi sao trên vai áo. Kiểu này mà gặp công an real thì hắn sẽ bị mời đàm đạo là chuyện không thể tránh khỏi. Độc lạ hơn, có cả ông cụ 89 tuổi bán hết tài sản xây dựng ngôi chùa lạ kỳ chẳng giống ai. Từ thiết kế cho đến cả hình dáng, các bức tượng Phật bên trong, cũng như đến từ một thế giới khác. Một, làng mù. Vĩnh Châu được mệnh danh là thủ phủ hành lớn nhất cả nước, với diện tích canh tác khoảng 7.000 hecta. Nơi đây cũng nhận được sự quan tâm của xã hội khi có tới người mù nhiều đến mức kỳ lạ. Với trên hàng ngàn người, có ấp chỉ với khoảng 300 dân, nhưng đã có đến gần 100 người bị mù. Ở đây đi vài bước, bạn sẽ gặp người mù 1 mắt hoặc 2 mắt, già có, trẻ có, trung niên có. Có nhà tất cả thành viên đều mù, nhà may mắn thì cũng mù một nửa. Chưa từng có một kết luận chính thức nào của y tế về nguyên nhân người dân Vĩnh Châu bị mù, nhưng các chuyên gia y tế cho rằng bụi hành là một trong những yếu tố làm mất đi ánh sáng của người dân. Còn theo bạn thì nguyên nhân do đâu? Điều độc lạ nào ở Sóc Trăng làm bạn sốc nhất? Hãy comment câu trả lời của bạn cho mình biết trong phần bình luận. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn!